Xin chào các bạn. Cái mẫu túi hướng dẫn đầu nông của mình là mẫu túi số 69. Thì ở đây cái mẫu túi này nó sẽ hơi lạ hơn những cái mẫu túi trước mình đã hướng dẫn ha. Vừa có quai cầm nè, mà lại vừa có nắp luôn. Cái mẫu này mình làm theo cái tương tự giống như cái mẫu của túi của Chanel á các bạn, cho nên là mình sẽ sử dụng lót của Chanel ha. Ở phía trong này thì mình sẽ có một miếng nẹp này thôi, chứ mình không sử dụng dây kéo nha. Tại vì túi của mình nó đã có cái phần khóa cặp rồi, cho nên mình không dùng dây kéo ở trên phần miệng nữa. Lót phụ thì mình sẽ có bao gồm một cái lót ngăn như thế này và một cái lót có dây kéo nha các bạn. Túi mình hướng dẫn thì khá là nhỏ gọn ha. Để mình đo cho các bạn cái chiều ngang nha. Cái chiều ngang mà cái phần đáy này nè 20 cm nha các bạn. Nhưng mà phần trên miệng tại vì nó hình thang nè, trên miệng nó sẽ nhỏ lại thì nó còn có tầm khoảng là 17,5 cm ha. Còn cái chiều cao của cái túi á là khoảng 13 cm. Cái phần rộng hông này thì mình sẽ đo cái phần lọt lòng thôi nha. Cái phần lọt lòng ở phía trong á là nó tầm khoảng 7 cm nha các bạn. Bạn nào có nhu cầu mua nguyên phụ liệu thì các bạn có thể liên hệ những cái thông tin mình để trên màn hình nha. Về cái phần canvas thì mình sẽ có hướng dẫn cắt, nhưng mà mặc định khi các bạn mua combo nguyên phụ liệu bên mình thì mình sẽ cắt sẵn luôn nha. Tại vì có một số bạn muốn tự cắt thì các bạn sẽ không có mua canvas cắt sẵn thì cũng được luôn ha. Nói chung là đáp ứng mọi yêu cầu của các bạn ha. Rồi về cái phần dụng cụ, phần chính nhất là cái phần kim móc nha các bạn. Kim móc thì các bạn sẽ sử dụng cho mình hai size. Một size là 2.5 để mình móc cái phần quai, 2.5 mình móc phần quai nè, với lại cái phần hông nha. Còn cái kim 2.0 á, kim size nhỏ này thì mình để mình móc cái đường viền xung quanh canvas. Ủa nếu như vậy thì hình như là phần hông thì mình phải móc luôn kim 2.0 á. Tại như vậy khi móc viền thì mình may hai đứa nói lại mới khớp với nhau ha. Rồi tiếp theo, nếu như mà các bạn không có kim mọi kim một đầu như thế này thì mình sử dụng tiết kiệm hơn thì mình sử dụng kim hai đầu như thế này. Đầu số 4 là nó tầm khoảng 2.5 á, các bạn sẽ móc quai. Còn cái phần 3.0 á thì các bạn sẽ móc viền với lại móc phần hông ha. Kéo thì mình kéo to thường mình cắt miếng canvas cho nó nhanh đó các bạn. Còn kéo nhỏ thì thường mình dùng để mình bỏ lỗ canvas á. Dùng cái mũi nhọn như thế này nè, các bạn bỏ lỗ canvas nó sẽ dễ hơn. Kẹp nhựa cố định dây lót, kim đánh dấu, kim thêu rất là quan trọng luôn ha. Và một cái thước để mình đo nha. Rồi bạn nào mua canvas cắt sẵn á, thì các bạn không cần phải xem cái phần này, các bạn cứ lướt qua cái phần kế tiếp nha. Này là mình hướng dẫn thêm cho các bạn, những bạn ở xa hoặc là các bạn muốn tự cắt ha. Thì các bạn sẽ cắt cho mình cái phần thân chính một miếng nha. Ngang là 19.2 là bằng 45 ô. Đây là 45 ô thì các bạn sẽ kẻ ngay chân cái ô số 46 nha các bạn. Khi mà mình nói 45 á thì các bạn phải kẻ ngay chân ô 46 để khi các bạn cắt xong á thì mình vẫn còn đủ 45 cái ô tròn này cho mình ha. Rồi cái chiều dài là 31.8 thì nó bằng khoảng 75 ô. Đó, là 75 ô này sẽ bao gồm là cái phần thân nè, chiều cao của phần thân là 31 ô, cái phần đáy là 13 ô, bên phần thân còn lại là 31 ô nha. Các bạn biết sao không? Tại vì canvas nó có nhiều loại, nhiều xưởng nó sản xuất á, cho nên là cái ô này nè nó không có lúc nào các loại đó nó cũng đều bằng nhau hết nha các bạn. Nếu mà các bạn đếm ô thì đếm ô hết giống như mình đó cho nó dễ ha. Còn đo cm thì các bạn đo, nói chung là cứ đếm ô giống cho mình đi cho dễ. Tại vì nó trên là cũng tầm mấy ly thôi, không có nhiều đâu ha. Rồi đây là cái phần thân chính ha. Số cái gì số ô mình để trên đây rồi, các bạn làm theo nha. 45 x 75 ô. Các bạn cứ gắt hình chữ nhật đi rồi một lát mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Tiếp theo phần đáy nè, các bạn sẽ kẻ cho mình
ngang 45 thì nó sẽ bằng cái phần thân á các bạn, bằng với phần thân. Còn chiều rộng nó cũng 13 ô thì cũng bằng với cái phần này luôn, để mình kẹp vô cho cái phần đáy của mình nó cứng hơn ha. Rồi tiếp theo là cái miệng, hồi nãy mình giới thiệu các bạn cái miệng ở trên miệng túi đó, thì các bạn sẽ cắt cho mình 2 miếng, bề ngang là 37 ô nha, còn cái chiều rộng đây nè là 4 ô ha các bạn. Các bạn thấy là 1 2 3 4 đó, mình kẻ ở ngoài đó, ở ngoài nè, mình cắt theo cái đường màu xanh này thì mình giữ trọn được 4 ô ha. Tiếp theo là cái phần cái nắp đó các bạn. Đây là cái miếng nắp này nè, cái miếng nắp này ha. Về cái phần nắp này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt nè, ngang là 19 ô nè, cao là 32 ô. Rồi sau đó mình sẽ gọt bỏ đi cái phần này, cong này. Còn về cái phần mà bỏ lỗ khóa với lại cái phần gài này nè, các bạn tự làm nha. Các bạn nào mà tự cắt canvas thì cái phần đó các bạn tự làm ha. Tại vì cái đó phải móc xong rồi ráp này nọ là mới bỏ lỗ được đó các bạn. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt những cái mà nó cơ bản rồi, còn những cái phần bỏ khóa thì các bạn sẽ tự làm giúp mình ha. Bây giờ mình sẽ cắt những cái này ra, xong sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn gọt lại như thế này ha. Rồi đây là những cái chi tiết mà mình vừa cắt ra từ canvas đó các bạn, thì sẽ có bao gồm một cái phần thân chính nè, một cái miếng đáy nè. Đấy thì nữa mình sẽ để phía trong canvas nha các bạn. Mình để phía trong như phần thân túi như thế này nè, để mặt trái đó. Một cái nắp nè, với lại 2 cái miếng túi ha. Thì cái túi này nó cũng rất là đơn giản gọn gàng thôi. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt cái phần thân túi trước. Thân túi thì các bạn sẽ đếm từ ở đây mình ở phần giữa của mình là đáy 13 ô này các bạn, thì mình sẽ kẻ ngay chân cái đường này ha. Kẻ ngay chân cái đường này các bạn, cái đường mà có thịt đấy các bạn kẻ đây cho mình ha. Đó, các bạn đếm lên nè, 1 2 3 4 5. Đó, từ ở dưới cái đường kẻ này các bạn sẽ kẻ lên cho mình là 5 ô, các bạn gạch ngang để đánh dấu ha. Rồi từ ở phía ngoài nè, các bạn sẽ bỏ vô 3 ô, thì mình sẽ bắt đầu từ chỗ này 1 2 3, mình sẽ cắt từ ô số 3 này ha. Các bạn kẻ một đường thẳng xuống cái chỗ số 5 này nè. Đó, bên đây các bạn cũng làm tương tự như luôn ha, 1 2 3 4 5, bỏ vô 3 ô. Bên này cũng vậy luôn, mình làm cân xứng qua nha các bạn. Nhớ là mình kẻ ngay chân cái ô số 3 ha. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái hình thang nha. Mình cắt không có làm mất đi cái ô số 5 nha các bạn. Đó, như thế này. Còn ô số 6 luôn cũng không sao ha. Rồi như vậy là xong cái phần thân túi nè các bạn. Tiếp theo cái phần nắp này thì mình sẽ bo tròn cái góc xíu cho nó nhìn nó tròn ha, nhìn nó đẹp hơn. Thì các bạn sẽ kẻ cho mình một cái đường dọc này nè, 1 2 3, các bạn thấy đường chéo là 3 ô ha. Thì mình không có cắt thẳng 3 ô, tại vì cắt thẳng thì nhìn nó kiểu như là nó nhọn á các bạn, mình cắt nó hơi lài cho nó bầu một chút xíu nha. Cắt nó hơi bầu ra ngoài xíu như nè. Đó, cắt nó hơi bầu, mình kẻ đường thẳng nhưng mà mình cắt nó hơi bầu ra ngoài xíu như thế này. Bên đây cũng vậy luôn ha, cắt hơi bầu cho mình. Rồi như vậy là xong cái phần nắp rồi. Còn về cái phần bỏ khóa là tùy theo cái khóa các bạn dùng nữa nè. Cộng thêm một cái đó là cái khoảng cách này nè, các bạn tự làm nha. Các bạn bỏ khóa ở đâu, các bạn gài chân ở đâu thì các bạn sẽ tự làm. Với lại cái phần mai ở đây nữa nè. Như của mình ở đây là mình gài chân ở cái điểm giữa luôn á, là nằm ở ô giữa ô số 9 với lại ô số 10 nha các bạn. Cái đường có thịt ngay giữa ô số 9 với ô số 10. Xong sau đó mình sẽ ướm lên rồi mình
tìm chỗ mình đặt lỗ khóa nha. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn chấm chữ, chấm họa tiết ha. Thì cái này nó cũng khá là đơn giản, cho nên mình chỉ cần mình đặt cái miếng canvas của mình vô giữa cái phần giấy in thôi ha, giấy họa tiết thôi. Đó, hai bên mình canh cái phần viền này nó tràn vô trong cái đường trắng ở ngoài nè. Ở ngoài nó không có họa tiết là do nó tính theo cái đường viền bên ngoài. Tại cái đường canvas này một lát nữa mình sẽ móc viền xung quanh rồi, cho nên nó không có họa tiết ha. Đó, ở trên đây cũng vậy luôn, ở trên đây nó cũng có một cái đường viền này, thì mình cũng đặt vào cái đường trắng này nhé các bạn. Đó, mình cũng đặt vào cái đường trắng này ha. Đó, mình đặt vào giữa thì mình sẽ canh từ ở dưới lên, còn ở trên thì mình sẽ đẩy cái miếng viền trắng này lên tuốt ở trên luôn ha, ngay chân cái ô trắng đó. Đó, mình đẩy làm sao mà cho cái phần thịt của canvas đó, nó nằm ngay cái ô màu đen. Để mình quay gần lại nha. Đó, mình đẩy làm sao nè, đó, cho cái phần thịt nè, khi mình thêu thì mình sẽ thêu vô cái phần có thịt. Đó, mình sẽ không có tính theo cái phần lỗ tròn nữa ha. Đó, mình thêu chữ X vô đây nè, cho nên mình sẽ đẩy cái này ngay chân cái ô vuông màu đen ở phía dưới, rồi mình mới chấm ha. Đây, để mình chấm thử cho các bạn xem. Mình phải đẩy lên xíu nữa thì nó mới ngay. Đó, rất là đơn giản luôn ha. Mình chỉ cần đặt cái phần này ngay chính giữa cái phần thịt sản phẩm của mình, nó phải ngay cái ô. Ví dụ như bên đây ngay mà bên đây chưa có ngay thì nhiều khi do giấy hoặc là do canvas nó có chênh lệch một chút xíu, thì mình chỉ cần mình đẩy nhẹ qua là nó được. Đó, mình chỉ cần đẩy nhẹ qua thôi ha. Mình chấm bên nào có bên xong mình đẩy nhẹ qua, nó có hình lệch chút xíu thì mình canh mình sửa lại là được nha. Như mình nói là canvas nhiều khi có những lúc mà xưởng nó về, tùy cái xưởng sản xuất hoặc là xưởng nó về lỗ to lỗ nhỏ khác nhau, nó chênh lệch vài ly thôi, nhưng mà nó đã vô cái phần giấy thì đã lệch một xíu rồi, cho nên khi chấm thì chị em mình chịu khó đẩy một xíu cho em nha. Rồi đây là sau khi mình làm xong một bên rồi ha, mình đã vẽ xong một bên rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ lật cái miếng này lại. Hồi nãy mình quên nói là thường canvas mình theo thì mình sẽ thích theo ở trên mặt bóng hơn. Mặt bóng thì mình sẽ làm cái mặt chính nha. Nói chung là nếu như mình lỡ mình làm cái mặt nhám ở phía sau này là mặt chính thì nó cũng không có ảnh hưởng gì mấy ha. Rồi bây giờ mình sẽ đảo cái chiều này lại nè, mình cũng đặt y như vậy luôn, mình đặt ngang ở trên này luôn. Ở đây thì ngay giữa thì các bạn sẽ thấy là nó cũng y như bên đây vậy đó. Nó cũng tại vì cái giấy này nó là phân nửa của cái phần thân túi á. Đó, thì ngay cái phần đáy thì nó sẽ có tới 8 tới đây thì nó nối tới 4 mũi như thế này ha. Những ở ngoài này mình vẫn kẻ bình thường, nhưng mà một lát nữa nhiều khi mình móc viền á thì nó sẽ bị mất đi ha, tại vì mình móc viền cái phần sợi nó đã ăn vô cái mũi đó thôi rồi, thì cái đó thì không có sao, mình cứ kẻ theo cái hoa văn thôi. Rồi sau khi mình kẻ xong cái phần thân túi rồi, mình sẽ kẻ luôn cái phần nắp này luôn ha. Nắp này nếu như mình muốn đặt tự do cho nó ở đâu thì cũng được, cũng tùy. Thì cái đó thì nó sẽ dễ. Còn nếu như mà mình muốn cho cái phần nắp á, khi mình gặp lại cái phần thân trước thì nó sẽ khớp cái hoa văn với lại cái phần thân trước của túi nè, với lại cái phần nắp, hai cái nó khớp nhau á, thì mình sẽ đặt cái chỗ mình xác định là cái chỗ gài rồi đó, cái phần ở giữa cái chỗ gài rồi, thì mình sẽ đặt cái miếng này vô, rồi mình
canh cho hai cái nó khớp với nhau nha. Mình chỉ cần xác định được cái phần ở giữa thôi ha, xác định được ở phần ở giữa thôi, sau đó rồi mình đầu mình sẽ đặt lên đây là mình kẻ cho nó nhanh. Rồi bây giờ mình đã kẻ xong cái phần này rồi ha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền nha, móc viền xung quanh. Thì đầu tiên thì mình sẽ kẹp cái miếng đáy này nè vào phía trong cái phần túi đó. Thì nãy mình lau mất tiêu đi cái phần ấy rồi thì mình sẽ đếm nha. Mình nhớ là hồi nãy mình đây là mình đếm từ đây xuống nè. Ở đây mình còn đường kẻ mờ mờ ha, mình sẽ dùng cái kim băng đánh dấu, mình đánh dấu lại nha. Đánh dấu xong rồi mình đo hay mình đếm lại từ trên xuống á, từ trên này xuống á bao nhiêu ô á, hoặc là mình xem cái phần đối xứng của cái phần hoa văn nè cũng được luôn ha, mình đánh dấu vô đó. Mình sẽ xem thấy cái đường kẻ này sẽ nhanh hơn nè, tại vì mình đã có kẻ hoa văn rồi. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7. Ủa gì kỳ vậy? Đúng rồi, cái lỗ ở giữa. Đây là lỗ ở giữa thì tính từ qua đây 2 4 6 7 2 4 5. Như vậy phải lệch qua bên đây một xíu, lệch qua đây một mũi. Cái khoảng giữa mà 4 cái chấm của mình nó sẽ có 3 lỗ các bạn, thì cái lỗ chính giữa này là các bạn sẽ canh cho mình mỗi bên mình đếm qua là 6 ô nha, 6 ô, 6 lỗ á. Đây là cho mình ví dụ đây là ở giữa ha. Rồi mình canh ở giữa xong mình đếm qua 6 lỗ, 2 4 6. Đó thì cái canvas ở dưới đây cũng 2 4 6 luôn, thì mình kẹp nó vô. Các bạn nào mà có cái đường kẻ thì nó êm hơn, mình khỏi phải đếm lại ha. Còn hồi nãy mình bôi hết rồi, mình dùng cồn của mình bôi. Rồi mình dùng ở đây cái kẻ ở giữa nè, 2 4 6 7 đó, đánh dấu vô. Rồi mỗi bên 6 ô. Rồi bây giờ mặt chính thì mình sẽ móc bình thường nha. Các bạn chuẩn bị cho mình cái cước nè, cái kim móc 2.0 mm nha. Rồi mặt phải mình đưa vô người mình nha các bạn. Mình móc như bình thường nha. Mình bắt đầu từ góc bên đây. Tại vì miếng cái cước này là mình sẽ cho nó ở phía thân sau đi nha. Cái nào mà có bỏ lỗ là thân trước nha các bạn. Cái nào mà mình có bỏ lỗ khóa là thân trước ha. Đó, có bỏ lỗ như thế này. Các bạn thấy cái lỗ này không? Cái đường mình cắt ngang canvas để mình gài cái khóa vô đó. Nó là thân trước nha. Còn hồi nãy mình quên chỉ ta. Lúc mình đặt cái miếng này vô nè, cái phần chính giữa của cái khóa này nè, các bạn sẽ đặt ngay cái phần bỏ lỗ đây nè. Đó, thì hai cái này sẽ khớp với nhau ha. Đó, đây là cái phần bỏ lỗ, còn đây là cái phần chính giữa của cái phần khóa. Nó hơi trong suốt, nhìn nó hơi khó thấy nha các bạn. Đó, mình đẩy làm sao mà cho những cái lỗ canvas nó lại chồng lên nhau như thế này nè. Đó, nhìn thấu ở phía sau luôn á. Đó thì bắt đầu mình như vậy mình mới vẽ ha.
dễ vậy thì khi mà mình gài cái nắp vô thì nó sẽ khớp. Nhưng mà cái đó chỉ là cái phần mình chỉ thêm cho các bạn thôi. Còn nếu như mà lỡ như thế này nè, hơi lung tung như vậy cũng không sao, nhìn vô cũng đâu có để ý lắm đâu, đúng không? Nhưng mà mình muốn cho nó đẹp theo kiểu ý của cái người làm á, thì mình làm như vậy ha. Còn nếu như mà lỡ như thế này cũng không có ảnh hưởng gì luôn ha. Cái này nó hơi lệch nè các bạn. Rồi, đây là cái phần có lỗ khóa là thân trước. Thì mình sẽ bắt đầu từ thân sau. Mình sẽ bắt đầu từ cái góc bên trái nha. Rồi, lấy cọng cước cho mình. Cước thì các bạn sẽ đưa ra cái giữa dư dư như thế này nè. Để một lát nữa mình sẽ chập hai cái cước á, đoạn này nè. Mình sẽ nối hai cái đầu cước ở đoạn đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ móc viền nha. Mặt phải đưa vô người mình nè. Móc bình thường giống như mình móc sản phẩm bình thường vậy đó. Đầu tiên móc lên cho mình một bính ha. Sau đó các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào cùng một chân nha. Cước thì mình để đâu ta? Để phía trên. Rồi móc 2 đơn vào cùng một chân. Tiếp theo thì mỗi một lỗ mình móc tương đương là 1 mũi đơn. Nhưng mà nhiều khi á, cái đường xéo á, nó sẽ thường là mình thấy đường xéo nó sẽ nhiều thịt hơn cái đường thẳng, cho nên lâu lâu các bạn cứ tăng thêm 1 mũi cho mình, lâu lâu thôi nha, chứ không phải là nhiều mũi tăng nhiều đâu, tại tăng nhiều nó sẽ bị dư. Cho nên tầm khoảng 10 mũi gì đó mình hãy tăng để cho nó đỡ cái khoảng trống. Các bạn khi móc các bạn thấy nó trống nhiều thì mình cứ tăng mũi nha. Thấy trống canvas thì mình cứ tăng. Vừa móc mình vừa kẹp sợi thừa ha. Ở đây là mình móc viền thì mình móc mũi đơn chữ V nha các bạn. Móc viền mà móc mũi đơn chữ X là nó lộ canvas nha. Phải móc mũi đơn chữ V. Mũi đơn chữ V là khi các bạn đưa cái kim xuống dưới nè, các bạn ngoéo từ dưới, các bạn ngoéo lên như thế này thì nó thành chữ V. Cái này là mình nói cho các bạn mà mới học nha. Các bạn mà giỏi rồi thì các bạn lướt qua giúp mình ha, để nói mình nói nhiều. Đó. Thường là những cái chỗ mà cái hõm sâu như thế này là nó hay bị lộ canvas đó, mình có thể tăng mũi tại đây ha. Còn mũi đơn chữ X là như thế nào? Đơn chữ X là các bạn sẽ đưa cây kim từ phía ở trên này, các bạn ngoéo như thế này đó, ở trên ngoéo xuống thế này thì nó sẽ thành mũi chữ X. Mà mũi chữ X thì thường áp dụng trong móc thú thì nó sẽ đẹp hơn là móc túi, móc mấy cái viền này ha. Móc viền mình sử dụng chữ V. Tại có một vài bạn đưa cho mình xem thì các bạn nói sao móc viền mà sao nó cứ bị hở, thì mình mới phát hiện là các bạn móc mũi đơn chữ X á, cho nên nó bị hở. Rồi ở đây mình sẽ tăng cho nó 1 mũi đi ha. Đó, như thế này. Cái đường cắt canvas nó sâu á, cái lỗ nào mình cảm thấy nó sâu mà mình móc 1 mũi mà nó bị lộ canvas á, thì mình cứ tăng thêm 1 mũi cho mình ha. Trên cái đường này thì nó sẽ không có tăng nhiều đâu, tăng dữ lắm là 2 đến 3 mũi là tối đa thôi. Rồi các bạn móc đến đây. Rồi mình móc tới đây nè các bạn, thì mình sẽ tháo cái kim đánh dấu ra nha. Mình sẽ móc một lượt là hai cái lớp canvas luôn. Đây mình sẽ móc qua 2 lớp luôn nha. Đó, như thế này. Cái cước này thì nó sẽ giúp cho cái sản phẩm của mình á, cái đường cắt này nè nó sẽ thẳng nha các bạn, nó không có bị lộ những cái đường cắt canvas trên này. Nếu mà các bạn không dùng cước thì sản phẩm của mình nó hơi xấu á. Có một số bạn móc nẹp với cước thì chắc có lẽ là nó hơi khó đối với các bạn, cho nên các bạn không có muốn nẹp. Nhưng mà thực tế là cần phải nẹp cước nha. Rồi tương tự như vậy thì các bạn móc đến đây cho mình nha. Như ở đây là mình thấy có 3 đoạn nè, mình đã tăng 3 mũi nè các bạn. Bên này cũng vậy luôn. Thì thường là mình sẽ tăng những cái chỗ nào mà sâu nhất nè. Đó, cái chỗ này là chỗ sâu nhất cuối cùng là đến cái mũi trên này, cho nên mình sẽ tăng ở đây. Đó, chỗ này là cái chỗ sâu nhất nè, mình móc ở mũi này mình cũng sẽ tăng ở đây.
ở đây cũng vậy luôn nè các bạn. Rồi các bạn móc đến cái góc này thì ở cái phần góc lúc nào mình cũng sẽ móc 3 đơn vào cùng một chân hết nha, 3 góc 4 góc luôn. Cái góc này lúc đầu mình sẽ đi 2 chân, nhưng mà về mình sẽ móc thêm một chân nữa là đủ 3 chân ha. Còn ở đây 3 góc này thì mình sẽ móc 3 đơn vào cùng một chân nha. Ví dụ như cái góc này mà mình cắt có nhọn quá thì các bạn tỉa cho nó hơi ngang xíu cho mình ha, để cho mình khi mình móc nó không có bị lòi cái canvas nhọn ra, nhìn nó khó chịu vô cùng. Rồi 3 đơn vào cùng một chân ha. Lúc nào cái cước mình cũng giữ ở phía trên mặt hết, tại vì mình cần nó ở trên mặt để không bị lộ canvas nè. Rồi những cái đường ngang này là các bạn cứ móc cho mình 3 đơn vào cùng một mũi, một đơn vào cùng một lỗ nha các bạn. Một lỗ là tương đương với một đơn. Mình nói tùm lum, nói bậy tùm lum la. Đó. Một lỗ canvas tương đương với lại một mũi đơn. Rồi các bạn móc đến đây, các bạn móc 3 đơn vào cùng một chân ha, và cái góc nè. Xong sau đó chỗ nào cần tăng mũi thì các bạn tăng mũi. Rồi chỗ này mình sẽ móc chập một lượt cái miếng đáy với lại cái phần thân ha. Rồi đến đây các bạn cũng sẽ móc 3 đơn vào cùng một chân. Rồi các bạn móc đến đây đi, mình móc gần tới cái giữa vẫn này nè, mình sẽ hướng dẫn các bạn nẹp 2 cái cổng cước nó lại với nhau nha. Rồi mình móc nè, mình đã đụng tới cái phần cước này nè, đến cái phần cước này rồi nè ha, thì các bạn chừa một đoạn khoảng 2 đứa nó tiếp xúc với nhau thì tầm khoảng 5 cm đi ha. Thì cái sợi dây này là nó không có dài đến cái này nha, không dài qua đến cái phần mình bắt đầu. Rồi cái phần cước dư một lát nữa mình sẽ móc với phần nắp nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chập 2 cái sợi này, 2 sợi cước này với nhau luôn ha. Rồi các bạn móc thấy mình chập bao nhiêu mũi mà cảm thấy nó chắc thì mình ngưng, mình không chập nữa ha. Còn các bạn muốn chập dài hơn thì mình cứ tiếp tục mình móc thôi. Cái này thấy nó cong lên, nó dư thì mình sẽ kéo qua. Móc cái này xong là như còn hơn tập thể dục nữa các bạn. Nó mỏi cái tay. Rồi mũi cuối cùng này các bạn sẽ móc vào cái chân đầu tiên cho mình ha, hơi cứng một xíu. Rồi cái sợi thừa này các bạn, cái sợi dây này các bạn cắt chừa cho mình cũng vừa phải thôi, không cần quá dài nha. Kéo ra luôn, nếu như mình có lửa thì mình hơ lại cho nó quéo cái đầu, nó không có bị cái sợi nó không có bị tưa ra như thế này ha. Còn không có thì mình cứ buộc tại đây trước đi. Rồi bây giờ xử lý cái phần cước dư nè các bạn. Mình cắt khéo khéo để cho nó không có phạm như cái phần sợi nha. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn xong viền cái phần thân.
Bây giờ mình sẽ hướng dẫn viền luôn cái phần nắp. Còn hai cái miếng kia thì các bạn cũng viền xung quanh cho mình luôn nha. Lát nữa mình viền mình hướng dẫn các bạn tiếp ha. Tại vì nó hình chữ nhật nó cũng rất là đơn giản thôi, nó không có cần phải nẹp cước. Nghĩ rồi bây giờ cái phần nắp thì mình sẽ viền ngược lại so với cái phần thân nha, tại vì cho nó hơi bo xíu cho nó đẹp. Thì mình sẽ đưa cái phần hoa văn về phía trước nha các bạn. Rồi mình cũng sẽ bắt đầu từ phía bên trái luôn ha. Cước thì các bạn sẽ để nó ở phía mặt trước nha, mặt trước của sản phẩm ha. Cũng để dư qua một đoạn cho mình như thế này nè. Rồi các bạn cũng móc lên một bính, sau đó các bạn móc 2 đơn vào cùng một chân ha. Rồi tiếp theo mình sẽ móc một lỗ tương đương lại một mũi đơn nha. Vừa móc các bạn vừa kẹp sợi cước nè, kẹp sợi thừa vô luôn cho mình ha. Rồi các bạn móc đến cái đường bầu này mình sẽ hướng dẫn tiếp. Rồi đến cái phần cong này thì mình sẽ móc tăng mũi nhiều á các bạn. Các bạn thấy là mình muốn tỉa cái đường bầu này chút xíu, nó quá trời dư thịt rồi. Rồi thường một cái lỗ này thì mình sẽ móc khoảng từ 2 đến 3 mũi ha. 2-3 mũi đơn vào đây nè. Tùy theo cái độ thưa hay không thưa thôi ha. Đó. Mỗi một lỗ đó mình nhìn thấy nè. Mình thì mình sẽ móc những cái lỗ phía trên, mình không có móc cái lỗ phía trong này ha, phía trên này thôi. Trước mắt thì mình sẽ móc 2 đơn vào cùng một chân thôi. Khi nào móc xong mình thấy quay lại mình thấy nếu như mà nó còn thiếu á, thì mình mới móc thêm nha, mình mới tháo ra móc lại. Như các bạn thấy là mình có 4 mũi, mỗi mũi là có 4 lỗ, mỗi lỗ là 2 đơn vào cùng một chân ha. Đó, như thế này. 1 2 3 4. Đây, các bạn lật mặt phải các bạn thấy nó không có bị lộ canvas ở đường viền thì ok. Mỗi một lỗ là các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi đơn ha. Rồi bên đây thì móc một lỗ là 1 mũi đơn nha. Rồi bên này cũng vậy, các bạn thấy 4 cái lỗ nó đi cái đường chéo nè. 1 2 3 4 thì mỗi một lỗ vậy mình sẽ móc 2 đơn. Rồi tương tự như vậy thì các bạn móc đến đây nè, các bạn sẽ móc 3 đơn vào cùng một chân ha. Rồi các bạn cũng đến đây thì các bạn thấy cái sợi cước của mình đó, mình cắt đến cái đầu này thôi, đừng có gần quá tới cái chỗ bắt đầu. Rồi sau đó mình cứ móc mỗi một chân là 1 mũi đơn.
Rồi các bạn sẽ móc một đơn vào trong cái chân đầu tiên ha. Mình sẽ cắt một cái đoạn dây này hơi dài xíu để mình chừa. Sau khi mình thêu xong thì mình sẽ ráp cái phần nắp này vô trong cái phần thân nha các bạn. Rồi cái phần viền của cái phần miếng nẹp này nè mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn nha. Hai cái thì cách viền giống nhau cho nên mình chỉ làm một cái cho các bạn xem nha. Thường canvas mà mình cắt hay nếu mà có dư á, dư những cái răng cưa như thế này là các bạn nên gọt lại cho nó gọn ha. Rồi góc đồ thì mình sẽ tỉa lại cho nó bầu bầu như thế này. Khi móc thì nó không có bị dư cái lộ canvas ra, nhìn nó khó chịu, với lại nó cứa vô cái tay mình đau ha. Rồi mình móc trơn bình thường, các bạn sẽ móc từ cái mặt phải luôn ha. Rồi mặt phải là cái mặt láng này các bạn. Móc cho mình 2 đơn vào cùng một chân ha. Rồi sau đó mỗi một lỗ thì mình móc một đơn. Xong rồi phần góc thì các bạn 3 đơn vào cùng một chân ha. Góc này cũng 3 đơn vào cùng một chân luôn. Rồi cái mũi cuối mình cũng sẽ móc vào cái chân đầu tiên luôn nha các bạn. Dây thì các bạn sẽ cắt dài để mình ráp với cái phần thân nha. Dài khoảng 2 đến 3 lần cái dây, cái chiều dài này. Mình nghĩ 2 lần mà mình dư ra xíu là được. Rồi 2 miếng các bạn móc tương tự với nhau nha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu á. Đối với cái miếng những cái miếng nẹp này nè, nó đơn giản cho nên mình chỉ thêu cái màu chính thôi ha. Còn cái phần thân túi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu cái phần hoa văn. Cái sợi dây á, các bạn lấy cho mình chiều dài của nó là tầm khoảng 1m6 á, 160 cm nha. Rồi các bạn phải hơi lửa cho mình nha. Nếu như các bạn thêu mà không hơi lửa thì cái màu chính nó sẽ bị thiếu mất. Trời ơi. Hơi cho nó quéo lại, tại vì khi thêu mình kéo nếu mình không hơ thì nó sẽ bị tuôn ra hết cái sợi ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn chỗ nhỏ trước đi ha. Thì theo chữ X đó các bạn, đối với cái đường chéo này á, thì mình phải làm một cái mối khoảng từ 2 đến 3 mối ha. Các bạn làm dư như thế này nè, để khi mình theo cái màu chính á, thì mình sẽ kẹp cái đầu thừa của màu trắng luôn ha. Để nhiều khi mất công nó cũng có thể là nó sẽ bị tuột ra ngoài, cho nên mình sẽ làm dư như thế này. Rồi bây giờ thì mình đi theo những cái đường chéo này các bạn, đi xuống đây xong rồi đi thẳng xuống đây đó. Ở đây thì nó sẽ có 2 cái mũi ngang cho nên mình sẽ đi 2 mũi ngang luôn ha.
Rồi ví dụ như cái đường chéo này đi, mình sẽ đi từng mũi ha. Đối với cái đường chéo mình đi từng mũi cho nên khi theo nó rất là lâu luôn á các bạn. Đó, mình phải theo từng mũi một như thế này. Cái mũi dấu sắc xong rồi cái tới mũi dấu quyền. Tiếp theo mũi dấu sắc. Rồi tới mũi dấu quyền. Mình làm đến hết hàng nha. Mình đi hết cái đường này á, thì mình đi tiếp cái đường kế bên gần nhất của mình ha. Khi hết dây á, thì các bạn sẽ buộc 2 cọng dây với nhau nha, buộc ở phía bên mặt trái á. Để một lát hết dây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm ha. Rồi đó, các bạn cứ theo thẳng, đi thẳng xuống hoài luôn. Đó, đến cái đường này, theo hết đường này thì các bạn sẽ thấy cái đường nào gần nhất. Đây, cái đường này là gần nhất thì các bạn theo như thế này. Rồi cái này gần nhất nè, cái mình lại đi như vậy. Mình cứ chéo hết đường này đến đường kia, đến khi nào hoàn thành thì xong á, thì mình mới đi cái phần màu chính ha. Màu chính thì các bạn cứ việc đi đường ngang cho mình thôi. Đó, mình cứ đi đường ngang luôn cho nó nhanh, chứ không có đi chéo như cái hoa văn thì nó mất thời gian dữ lắm. Một lát nữa khi nối 2 cái sợi với nhau thì mình sẽ hướng dẫn ha. Nối sợi giữa cái đường chéo nó khác với lại nối sợi giữa cái đường ngang nha các bạn. Cái đường ngang lúc nào nó cũng dễ hơn cái đường chéo hết. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nối cái phần sợi màu trắng này ha. Thì các bạn thấy là khi mình theo là cái đầu kim á, cái chỗ phần đầu kim nó hay bị dính mực lắm các bạn, cho nên là các bạn theo đến cái chỗ dính mực thì các bạn bỏ đi, các bạn đừng có tiếc. Các bạn theo hết cái sợi dây thì nữa mình khó xử lý, mất công mình phải đi giặt ha. Đó, bây giờ mình sẽ dùng một cái sợi mới mình theo tiếp bình thường nha. Mình chừa ở giai đoạn dưới là tầm khoảng 5 cm nè, 5 đến 6 cm. Mình theo khoảng xong 2 mũi ha, thì mình mới bắt đầu mình cột cái sợi dây đó. Rồi bây giờ mình sẽ cột 2 cái sợi dây hồi nãy lại nè. Ở đây thì mình cột khoảng 3 mối nha các bạn, 3 mối mà nhiều khi nó còn tuột á, tại cái sợi len này là nó là ni lông á, cho nên nó hay dễ bị bung lên lắm. Rồi các bạn chừa cái sợi dây dài cho mình ha, để khi nào mình theo cái phần màu chính á, thì mình kẹp những cái sợi thừa này vô luôn nha, để tránh cái tình trạng mà nó bị bung cái mối này ra này các bạn, rồi nó bị tuột mũi ha. Rồi thì bây giờ mình cứ theo tiếp thôi, đến khi nào mà mình hết sợi thì mình lại làm như vậy. Rồi các bạn theo đến hết cái phần hoa văn cho mình. Sau khi theo xong màu trắng á các bạn, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn theo màu xanh ha, màu nền ha. Thì ở đây và phần ở bên dưới nó theo như thế nào thì bây giờ thì mình sẽ bắt đầu mình cũng theo cái tương tự như ở dưới nha các bạn. Như ở đây là cái mũi dấu sắc nó nằm ở dưới nè, thì mình cũng sẽ đi cái mũi dấu sắc ở phía dưới. Mình đi hướng này là để cái hàng sau á, cái hàng kế tiếp mình đi thì 2 cái mũi nó sẽ không có bị trùng một lỗ á các bạn, nó sẽ làm cho mình bị ấy. Bởi vì mình đi bên này, chứ mình thích đi bên này qua hơn, nhưng mà nó bị ngược mũi rồi. Nói chung cái này là do làm quen rồi mình để ý thôi, chứ còn nếu như mà các bạn cảm thấy mấy cái đó không cần thiết quan tâm thì mấy các bạn muốn theo sao theo nha. Nhiều khi mình theo không có giống cái mũi ở trên đây cũng không có sao, cũng không ai để ý lắm. Mình quên đó, vừa theo nè, cái mình vừa kẹp cái sợi thừa ở bên dưới cái chân cái đường thẳng ha. Mình để chân đường thẳng đó, mình vừa theo mình vừa kẹp bên dưới luôn á. Nếu mà nó ngay cái sợi màu trắng á, thì mình sẽ kẹp cái sợi màu trắng vô chung luôn ngay nha các bạn, xong mình theo luôn. Mình sẽ đi hết cái đoạn đường. Sao mà kéo khó vậy ạ?
Mình sẽ đi hết cái đoạn đường dài này rồi mình quay trở lại nha. Đây mình lặt mặt dưới cho các bạn xem nè. Thì khi mình theo cái đường chéo này như thế này thì ở dưới của mình nó sẽ có nằm đường ngang như thế này nè. Nó rất là gọn gàng luôn á. Rồi các bạn theo đến cuối hàng xong mình quay trở lại nha. Rồi mình đã đi một cái đường đến cuối rồi ha. Bây giờ mình sẽ quay về nè. Quay về thì mình cứ theo cái mũi còn lại là được ha. Cũng thẳng hàng vậy thôi. Đơn giản ha. Thì theo cái mũi này thì nó sẽ nhanh hơn là cái mũi đường chéo như thế này nha các bạn. Đi sẽ nhanh hơn, mình giấu sợi nó cũng dễ hơn. Mình theo như thế này thì nó vừa tiết kiệm được sợi mà cái túi mình nó còn lại nhẹ nữa các bạn. Các bạn thấy ở phía dưới là chỉ là cái đường ngang như thế này thôi ha. Ở mặt phải là cái đường chéo nhưng mà ở dưới là đường ngang nha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nối sợi nha. Sẵn ở đây mình chuẩn bị mình nối sợi nè. Ở phần bên này các bạn thì mình có chừa cái lỗ để mình bỏ lỗ khóa đó các bạn. Đây các bạn sẽ thấy của mình có 2 cái lỗ để chừa lỗ khóa. Thì khi mà mình theo đến đây nào mình sẽ ngừng, mình sẽ quay đầu, mình không có đi hết đường ngang này. Tại nếu như mình đi hết đường ngang này thì cái mũi của mình nó sẽ bị tuột á. Cho nên mình không có đi đường ngang nó được. Sẵn đây thì mình sẽ vừa hướng dẫn về cái phần đường ngang đó mà vừa hướng dẫn về cái cách nối sợi vô luôn. Nối sợi thì mình sẽ không buộc giống như là cái màu trắng nữa ha, mà mình sẽ chừa một đoạn dây dài tầm khoảng 5 đến 6 cm như thế này nè. Rồi cái đường đi của mình nó tầm khoảng từ 5 tới 6 mũi luôn ha, chứ không có ngắn quá thì mình nhiều khi mình lo là nó sẽ không có giữ cái sợi thừa của mình bên dưới nó chắc, cho nên mình sẽ để nó dài, càng dài thì càng tốt ha. Đó. Ở phía cái sợi mới này mình đưa vô mình cũng sẽ chừa nó từ khoảng 5 tới 6 cm gì đó. Rồi mình kẹp 2 cái cùng một lúc luôn này ha. Mình vừa theo mình vừa kẹp cái sợi thừa bên dưới luôn nè. Tại vì các bạn thấy nè, mình buộc rồi nè, nó cũng vẫn bung ra như thế này, cho nên là khi mình thích là mình không có buộc như vậy ha. Cái nào mà hoa văn nó chéo như vậy á, đối đế mình mới buộc thôi. Còn những cái đường thẳng là mình cố gắng mình sẽ không buộc. Khi các bạn đi đến những cái hàng mà ngay những cái điểm nối này nè, những cái bột này thì các bạn sẽ chia cái sợi ra làm 2 như thế này nè. Các bạn sẽ chập nó phía dưới cái đường theo của mình nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn đi cái đường ở phía trong này. Khi mà mình không có đi thẳng được ha, thì các bạn đi cái đường phía dưới hoặc là phía trên này cũng được. Các bạn đi đường phía dưới, các bạn đi đến đây ha, thì các bạn sẽ đi luôn cái đường này cho mình nè. Thì mình cũng vẫn theo cái mũi dấu sắc như thế này nha các bạn. Nếu mà cái mũi bình thường mình theo không được, mình xỏ không được thì mình cứ chọn cái lỗ khác mình xỏ qua để cho nó không có bị tuột 2 cái mũi đó ra ngoài ha. Giống như mình sẽ chọn ở phía bên này mình xỏ qua, xong rồi mình xỏ bình thường. Những mũi sau phía trong thì mình vẫn xỏ bình thường nha. Những cái mũi mà ngay cái đường cắt á, thì các bạn thấy nó khó thì mình sẽ tìm cách mình xỏ khác một chút để không cái mũi của mình nó không bị tuột ra ngoài ha. Đó, như cái mũi này nè. Đó, thì bây giờ mình xong cái mũi dấu sắc rồi, bây giờ mình muốn đi dấu quyền của mũi này á thì mình bắt buộc mình phải xỏ thẳng nó xuống qua đây, xong rồi mình đi xéo ngược qua đây. Nó sẽ khác với những cái mũi phía trong. Rồi những mũi phía trong thì mình vẫn đi bình thường như các bạn.
Cái cách này thì nó vừa giúp cho mình là không có bị dướng cái sợi khi mà mình gài cái chân gài vô cái khóa gài á. Cái thứ hai là nó không có bị tuột cái mũi của mình ra ngoài ha. Rồi bây giờ mình sẽ dẫn trở lại cái theo cái đường tiếp theo nha các bạn. Thì khi theo cái đường tiếp theo thì các bạn đi đến đây, xong các bạn đảo qua đây các bạn theo hết cái đường cái phần còn lại đây nè, xong rồi các bạn trở về. Bây giờ là mình đã xong cái hàng này nè, mình theo xong một nửa mũi rồi, thì bây giờ cái đường này nó trống phía trong này các bạn, thì mình cũng sẽ theo luôn nha. Đó, mình sẽ đi luôn cái đường này. Rồi bây giờ mình chỉ việc là theo trở lại cái hàng nhỏ này nè, hàng khoảng ngắn ở trong này các bạn, xong sau đó rồi đến cái hàng dài. Đó, mình theo đến đây ha, xong cái mình lại trở về với cái đường chính của mình ha. Đó là cái cách mình theo khi mình gặp những cái đường cắt á. Rồi bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách theo cái phần mình bỏ lỗ khóa ha. Bỏ lỗ khóa thì nó cũng tương tự giống như cái phần này, nó cũng sẽ có cái lỗ cắt, nhưng mà lỗ cắt của nó sẽ to hơn á, như là nó nhiều lỗ hơn, tùy theo cái mẫu khóa khác nhau nữa các bạn. Như các bạn thấy là mình sẽ đi theo cái đường ngang ha. Khi đi đường ngang như thế này thì đến đây nè, đến đây thì mình chỉ theo được nửa bên thôi, xong sau đó mình lại đi tiếp cái đường ngang này đi lên. Nó còn mình trống bên đây một lát nữa mình sẽ lấy một cái sợi dây mới, một cái kim theo mới, mình sẽ theo cho hết cái đường này ha. Như vậy là xong cái phần nắp. Thì cách theo tương tự giống như là mình chỉ các bạn khi mà gặp đường cắt thì các bạn phải xỏ kim như thế nào để cho cái mũi theo của mình nó sẽ không bị tuột ha. Những cái mũi nào mà nó sát phía trong quá, khi mình đặt khóa vô mà mất đi á, thì các bạn sẽ không cần theo, giống như những cái cạnh này nè ha. Còn những cái mũi này nó còn nguyên thì mình cứ theo ha, đơn giản như vậy thôi. Nhưng mà nhiều khi các bạn mới, các bạn không biết thì nó cứ cái mũi của mình không biết dòng như thế nào thì nó sẽ bị tuột ra ngoài ha. Ở đây phần nắp thì mình cũng đã theo xong một miếng nè, còn một miếng thì mình theo được phân nửa rồi. Các bạn cũng theo hết như thế này cho mình ha. Sau khi các bạn theo hết chân các mặt sản phẩm thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc quai, móc hông, may lót, ráp khóa đồ nha. Mình bổ sung cái phần khi mà các bạn theo đến cái mũi cuối cùng rồi á, hết sợi rồi đó, thì mình sẽ mối buộc cái đó, giống như là khi mình may vải đó các bạn, thì mình sẽ mối như thế này nè. Mình theo xong hết rồi, mình không còn nối những cái phần nào nữa thì các bạn sẽ nối lại như thế này nè, mối lại. Đó, lần đầu thì mình sẽ mối 2 cái xong mình rút ra. Nếu như mà nó còn hơi dư thịt ở phần phía dưới chân á, thì các bạn sẽ nắm sát chân, các bạn mối thêm một lần nữa cho mình ha. Khi theo xong thì mình sẽ mối lại, rồi xong mình chừa một đoạn dây dài, các bạn chấm cho nó dính sát vô trong cái phần thân túi nha.